miên không Lộc? Đồ nó phun cái hình con dê kìa. Ê, bị xì nổ á. Nó bày ông nội á, nó bớt xuống lại liền. Mấy này là hàng nữa. Ôi, cái gì cao cái gì? Cái gói này là Xe bán lên đi gì nữa này. Mình tội theo á. Nãy nó bắn lên con dê không thấy hả? Nó bắn lên dê mà. Rồi kết thúc số đeo. Người yêu người nói với em
Đâu chậm à. Hồi chậm đáng tiếng một tí rồi. Hồi nhanh này. Còn nó xuống nãy nó xuống đây luôn á hả? Nhớ ơi, đi vô chùa Bắc Lộc không nhở? Rồi